thì tao chặn ở đây thuận tay hơn. Rồi nó mất 5 mét nữa rồi. 5 mét nữa. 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 5
Nhậu ơi, tự lại nhậu ơi. Nhậu mấy bụi đây. Có giá. Có giá. Vậy cũng đỡ nhà vườn đi chứ mướn đất rồi quá. Tập có. Đậu quá. Đậu nào cũng được. Đi bằng gì được, nó có gì trước. Đây chắc mua cái này chắc khỏi. Cái thằng đi hay quá mà thấy mình đông thêm. Thả dở dò lên là té, mà biết đi dở dò vậy là té. Lết, chỉ đi lết, lết, cái dò như vậy, phiên mì hết á. Quay mà nó lên đầu á. Nó về nó Anh đi dọc dơ rồi mày đi phá tắt. Quậy gì, cứ ngồi trên đòn dài có tót xuống né muốn chết luôn vậy. Đậu dưới luôn đi, đừng đậu nó xuống. Đừng đậu lên nữa, đậu dưới luôn đi. Đi lên đường này. Đậu hết dưới luôn đi. Không chụp hết luôn ơi, mày gom náo hết rồi. Rồi quay mấy cái xe nè, đứng đó chụp cái hình kìa anh. Nhờ nghe anh chụp trong đây coi.
ở dưới anh đi xin tiền hả? Xin tiền cũng đỡ hả? Xa quá hả? Xuống quá hút tình lên đây chắc cũng được. Thử là thịt trên không? Thì Quay nó cần lắm. Quay rồi đừng bỏ khúc nào hết nha, khúc nào cũng lấy hết nha. mẹ không cho thời gian đi. Chuồn chuồn lên đó coi. Dốc. Rồi bữa nay thợ tới luôn rồi. Rồi, Không có trốn ai được hết. Đã lên xe trốn. Chứ mấy lần cào cái tập ba. Bông bọng, lông bọng kêu trên đầu nè. Kiện lên xe dặn rồi. Xuống vào đó đi, không cuốn là đứng đầu tại dạo. Cạnh đây là không có đây trơn. Ba người ông mình không mất gì kia ra dắt lên. Đóng cắt đường đi, đổ cứ rút cành thôi đừng chậm ra. Qua bển đi, qua
bên chiếc quậy đi. Đi qua đây tí. Qua tao với mày với Tốt đi. Rồi mày hóng với chị mày đi. Dắt chiếc quậy thì cũng ai hốt chứ. Hốt. Lên hốt. Quậy với đậu người. Cảm giác ra đây con. Ra. Anh tới mạnh lên cái em la vô. Mày hốt trong quậy giá đi đây cho Không đây. Đi tùm lum tà la hết rồi. Trên đây lộn xộn quá. Với con luôn hả? Mày đi nữa em cơ. Lớn cô. Mai mấy người đang biết với con hả? Rồi, bữa có sao đâu. Mấy ông đây, ông đâu bây giờ? Đâu cho nó Quảng cáo kìa. con vợ Quá đã rồi. Dạ, thấy rồi. Vô tấn ơi. Sao chị ông anh? Dạ. Thì trưa nay về mình giao luôn. Xong rồi cái mình giao khối. Quá đã luôn rồi. Anh Cường ơi. Cái giao con. Trên núi nha. Anh đi bắt đầu giao phối nha anh Cường ơi. kia tí rồi. Quýnh nông mắt rồi. Về bà quýnh nông mắt. Quay ngay tí luôn vậy cho lại là cái tí miếng. Giao lưu quá. Bà hồi nãy bà kêu giao lưu, giờ bà hỏi gì? Thì vậy đi. Con giao khó là gì? Thì đó, đang lấy từ từ vô. Dạ thì nãy mày đòi đi giao phối mà. Tự hư cho bả kìa. Nghe ta nói vậy không? Con thấy cậu xách tự rồi, cô đứng giùm hoài luôn á. Thấy anh phụ, cậu để cho anh phụ hoài luôn nha. Thấy anh hỏi mẹ mà hỏi con chạy quá trời kìa. Nãy giờ con tính con lao giùm nó.
Lao lấy cái giặt áo mày lao đi. Con nó có tạt cua gần là thấy nào hai con cũng phòng. Cảm thấy mà có quan hệ mà sao không có xíu mà Bà hồi nãy mà kêu giao lưu, bây giờ bà hỏi gì? Thì vậy đi. Còn giao phối là gì? Thì đó. Đang lắc từ từ vô. Dạ thì nãy mày đòi đi giao phối nữa nha. Em ơi. Phận lấy rồi còn gì nữa. Kiếm tiền nữa. Phận lấy rồi còn gì nữa. Kiếm tiền nữa. Quay thành phụ nữ rồi. Cho mày ăn rồi rồi tao không lấy. Lên đòn cho nó đi. Còn lên nữa không hả? Đừng có lên nữa. Rồi lên đi.
lên. Lên đây chở lấy tiền. Rồi, cụ rớt mà không lộn gì hết mấy này.